River 400W cộng 400W trong hố EW nằm bên LCD Bluetooth ha. Rồi, trang bị anten. Rồi, màn hình LCD hiển thị tên bài hát, tên ca sĩ, tổng số lượng bài hát, thời gian bài hát. Có chức năng TWS bắt với một cái Bluetooth thứ hai ha. Đây, giống như nút này giữ trong vài giây. Ok, rồi chuyển bài hát ha, chuyển ha, ha tên bài hát mà tên ca sĩ này. Mình sẽ dễ dàng giám sát hơn. Rồi nhấn mode này, chuyển line in này, chuyển FM này, chuyển Bluetooth ha.